đây, cầm nón rồi, cứ cầm đây nào. Em ơi, vừa đi vừa cười nhẹ nhé. Rồi, xuân sách, lấy tay trái, quất nhẹ sắc mặt nhỏ. Em ơi, giữ nguyên dáng rồi nước mắt nhìn lên che cho để xuống nha. Ngàn đóa hoa đang rực rỡ không sánh bằng. Em đặt hai tay lên trước bụng rồi đánh mắt sang ngang nha. Em lấy tay chống cằm, thẳng lưng, mắt nhìn về phía trước nào. Hai tay để cao nó lên một xíu, mắt nhìn sang sang này. Hai tay của em để trước bụng, thẳng lưng, thẳng lưng, mình cầm nào. Tay phải ôm eo, tay trái đặt nhẹ lên vai, thẳng cổ phía sau. Quần jean dày cao gót, em chọn riêng mình em áo dài duyên dáng. Sâu phải buông xuống, tay trái đặt vào cửa bên phải đây. Hương không khoe sắc màu, ngàn đóa hoa đang rực rỡ không sánh bằng. Em thả lỏng hai tay rồi đánh mắt sang em một xíu. Tay phải của em cứ bắt vào mắt thì đánh xuống tay trái nhé. Quay một vòng để hai tay xuống được nha. Hai tay của em ngon hoa như đồ nhẹ nếu mà sao. Em lấy tay đặt nhẹ cánh hoa trước mắt của em nha. Em ơi, cảm giác được từ chỗ nào?